Chào mừng các anh chị đã cài đặt và đến với series hướng dẫn sử dụng phần mềm Phổ Công. Sau khi cài đặt thì các anh chị có 30 ngày dùng thử. Các anh chị nào là sinh viên thì sẽ được xem xét cho sử dụng miễn phí cho đến hết quá trình học tập của các anh chị. Sau khi cài đặt, các anh chị có thể vẽ ngay được các bản vẽ cũng như là các mặt cắt, các dòng, các cấu kiện dòng, sàn, vân vân, và thống kê khối lượng với màu sắc, hình dạng và đường nét như thế này. Thì chúng tôi cũng đã tích hợp để các anh chị in ra sao cho bản vẽ dễ thấy nhất, hiệu quả nhất. Tuy nhiên trong trường hợp các cái màu sắc, cỡ chữ cũng như là đường nét chưa có phù hợp với tiêu chuẩn của công ty hoặc là cá nhân của anh chị, thì các anh chị có thể thay đổi các cái thiết lập này. Thì trong nội dung video này chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về cách thay đổi. Chúng ta bắt đầu vào nút Setting. Thì ở tab General này, các anh chị được quyền thay đổi bán kính của cái vòng tròn lưới trục ở đây, và cái chiều cao con chữ ở trong cái lưới trục này. Và tiếp theo là đến ký hiệu thép. Ký hiệu thép mình cũng thay đổi được đường tròn và chiều cao của con chữ, đó là các vị trí này. Ký hiệu đường kính cốt thép là vị trí này. Ký hiệu khoảng cách cốt thép ở vị trí này. Và các cái tên của bản vẽ chính là cái con chữ ở này. Ví dụ đây mình có tên dòng và chiều cao của cái con chữ này là ở đây. Tất cả các con chữ khác không được quy định ở vùng phía trên này sẽ được đưa vào chiều cao này. Tức là các con chữ như là ở đây, ở các vị trí này, vân vân, các vị trí khác mà trên bản vẽ này chưa thể hiện. Đối với con chữ này thì chính là ngay vị trí này. Và nếu chúng ta vẽ thanh thép ra có một cái đoạn uốn nhỏ ở đây, chúng ta cũng có thể quy định số lần đường kính đối với từng loại góc uốn. Khi các anh chị đã lỡ thiết lập một cái giá trị nào đó mà các anh chị không ưng ý và các anh chị mong muốn quay trở về với cài đặt mặc định của chúng tôi, các anh chị có thể ấn vào nút Restore Default để tiến hành khôi phục mặc định. Chúng ta cùng khôi phục mặc định tham số này. Chúng ta ấn vào đây. Và thì các tham số đã được trả về mặc định, và các anh chị có thể tiến hành chỉnh sửa lại theo ý muốn. Riêng ứng dụng để Layout with Title Lock này sẽ giúp các anh chị trình bày được bản vẽ bán tự động. Tức là các anh chị có thể trình bày nguyên cái dầm bê tông cốt thép này vào bản vẽ một cách tự động, không quan trọng là bao nhiêu dầm. Chúng tôi sẽ cố gắng trình bày tất cả vào bản vẽ một cách hợp lý nhất có thể, giúp các anh chị hạn chế được thời gian để mà trình bày bản vẽ. Chúc các anh chị thành công. Thân chào và hẹn gặp lại.